Rồi, sau phần 1 mình học móc chậu, phần 2 mình học bóc cánh hoa và lá. Thì phần 3 bắt đầu mình sẽ học phần trang trí, làm nhụy nè, ráp bông, ráp lá, ráp hoàn thiện và vô chậu nó chỉ sẽ như thế nào, và trang trí những cái nấm, những cái con bọ xít này như thế nào. Thì bắt đầu phần 3 này mình sẽ xem chi tiết từ cách ráp chi tiết lên cách ráp thành phẩm ha. Rồi bắt đầu chúng ta cùng chuẩn bị hết lá, bông, nụ, chậu và các cái vật trang trí để chúng ta cùng ráp lên cái chậu hoa này nha. Rồi mình đã xong công thức móc trọn bộ hoa hòe Tây. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị đầy đủ số lượng cánh như mình đánh dấu để chúng ta quay qua tới học tới cái bước khâu ráp trang trí lên chậu hoa nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu khâu ráp nào. Trong cái khâu ráp các bạn đừng có quên những cái cham bé bé xinh xinh như là con bọ rùa, cái nấm, hoặc các bạn có thể chuẩn bị những cái mẫu khác xinh xinh để chúng ta đính lên rất là xinh ha. Bắt đầu chúng ta làm nhụy để lên phần bông ha. Nhụy thì chúng ta sẽ có một bông đơn, nó có 5 cái nhụy, tổng là chúng ta làm 15 cái nhụy ha. Chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 20 cm. Chuẩn bị một cái sợi len màu vàng nhạt để chúng ta bắt đầu quấn nhụy. Rồi thì đưa sợi len vàng nhạt vào giữa thân kẽm, chúng ta quấn nhanh khoảng tầm 10 vòng ở giữa thân kẽm. Xong rồi đẩy hai cái đầu của sợi len lại sát với nhau, bẻ cong cái đoạn kẽm lại. Rồi khi nó cong sát chặt rồi thì các bạn dùng sợi len màu vàng đó, chúng ta quấn chặt tay xuống. Đây, cỡ tầm là 0,5 cm thôi. Rồi đưa cái sợi len màu đỏ vào, bắt đầu chúng ta quấn sát xuống. Đó, chừa cái đầu nhụy màu vàng là 0,5 thôi. Rồi giữ chặt sợi len màu vàng. Một tay giữ sợi len vàng, một tay bắt đầu quấn sợi len màu đỏ. Quấn siết chặt sát xuống cho hết thân kẽm luôn. Khúc này các bạn phải quấn thật là chặt tay ha. Đó, quấn đi hết thân kẽm, chặt mà nhanh tay để cái phần nhụy của mình nó mới láng. Phần nhụy nó có cái độ nhô lên á, cho nên khi các bạn quấn nó phải thật sự là chắc tay thì nó mới đẹp được cái phần nhụy ha. Đó, như vậy rồi chúng ta sẽ làm tương tự cho 14 cái nhụy còn lại, cũng cùng chung kích thước và cách quấn như vậy luôn. Thì chúng ta bắt đầu ráp lên tới cái phần bông hoa đơn, rồi mới bắt đầu mình đi tới phần bông hoa kép. Đấy, thì chúng ta đã xong được một cái nhụy đơn như thế này. Rồi, thì các bạn sẽ chuẩn bị tương tự cho mình những cái nhụy khác cũng giống như vậy luôn ha. Rồi, cùng chung cách quấn để chúng ta có được một cái phần nhụy dễ thương như thế này. Rồi, thì trên một cái bông nó sẽ có một cái nhụy cao nhô lên so với 4 cái nhụy nhỏ còn lại ở phía dưới. Thì các bạn xếp làm sao cho một cái nhụy nó nhỉnh lên chút xíu, cao cỡ khoảng 0,5 so với 4 cái nhụy kia, để nó có một cái độ so le, nhìn nó sẽ giống như bông hoa thực đó, như vậy ha. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ kẹp cái phần kẽm để mình đi chi tiết từ cái nhụy ra tới cánh hoa. Rồi, sợi len quấn là sợi len màu xanh mà chúng ta móc cái phần cánh hoa nha. Cái phần mà chúng ta móc cái cánh hoa búp đó, sợi len màu xanh đó mình mới dùng để mình quấn cái thân cây. Cánh hoa búp, phần xanh non ha các bạn, phần xanh mã 37. Rồi tiếp tục đi từ cánh nhỏ, cánh trung, cánh lớn đó, các bạn chia ra. Một bông đơn nó sẽ có 3, 3 và 5. Rồi, cái phần nhụy chúng ta cột cách lùi xuống 6 cm, rồi bắt đầu mình mới đưa cái cánh hoa vào nè, đưa 3 cánh hoa nhỏ vào trước, chúng ta quấn 3 vòng cho nó chặt. Đó, còn cái nhụy cao nhất ở trung tâm là cách 7 cm. Bắt đầu tới hàng lớp thứ hai là cánh trung, tới 3 cánh trung. Đó, chúng ta sẽ cho nó so le nằm ở giữa hai cánh nhỏ. Đó, các bạn cứ canh nó nằm so le rồi chúng ta sẽ quấn chặt cố định. Mỗi cánh hoa khi vào mình sẽ quấn chặt cố định 2 vòng để cho nó chắc. Đó, cái nhụy các bạn phải canh đúng chiều cao cho mình ha, 6 đến 7 cm. Rồi bắt đầu tới tầng lớn thứ 3 là cái cánh lớn, chúng ta sẽ đưa so le giữa các cái cánh nhỏ với nhau. Đó, 5 cánh lớn sẽ so le giữa các cánh nhỏ và cánh trung. Đó, lớp thứ 3 là 5 cánh lớn. Rồi các bạn cũng so le và quấn chặt từng cánh. Mình sẽ đưa len vô và mình quấn từng vòng như vậy, chứ không có đưa hết một lần mình quấn, nó sẽ rất là khó cầm. Đó, quấn từng vòng như vậy cho liễu ha. Rồi, đó, nó sẽ ra được hình dáng của cái bông này nè các bạn. 3
3, 5. Nó theo thứ tự, mình đọc theo thứ tự là 3, 3, 5 như vậy các bạn ha. Đó. Rồi khi mà nó đã ra hình dáng của bông hoa rồi thì các bạn sẽ quấn cố định, siết chặt lại ở cái đoạn dưới để cho cái phần bông nó cố định trước, rồi chúng ta mới đưa phần thân kẽm vào. Rồi chuẩn bị cho mình cái cây kẽm cứng có chiều dài là 30 cm. Bẻ các cái đoạn kẽm nhỏ để mình cho một ít keo vào giữa nè. Nhỏ một ít keo vào giữa cố định để cho cái thân kẽm nó vô giữa nha. Đây thì nó mới giữ chắc keo. Rồi bóp các thân kẽm cho nó khít lại hết. Như vậy thì bắt đầu mình quấn nó mới không có bị lộn cộm ở cái góc này. Rồi đến đoạn này thì nó chắc rồi đó. Rồi các bạn sẽ quấn chặt tay xuống phía dưới cho mình. Rồi khúc này quấn kỹ và chặt tay các bạn nha. Quấn thật là chắc, không có để cho nó bị lộ lên ở cái đoạn này. Rồi quấn chắc một đoạn cho mình cỡ tầm là 10 cm là bắt đầu mình hết cái đoạn kẽm thừa rồi đó. Rồi chúng ta sẽ quấn hết thân kẽm luôn, quấn sát xuống hết tới đoạn dưới cho mình luôn là xong nha. Xong rồi đến đoạn cuối thì chúng ta sẽ cho một ít keo vào để cố định cái sợi len vào trong cái thân kẽm nữa là xong nha các bạn. Cái cành có chiều cao như vậy nhưng mà mình quấn mình chữa ở đoạn dưới khoảng tầm 6 cm thôi, chứ mình không quấn hết len nha. Rồi thế là mình đã xong một cành. Rồi các cành còn lại các bạn cũng quấn tương tự như vậy, tổng là 3 bông nha. 3 bông chúng ta sẽ lên được một cái cành bông kép. Rồi đến cái khoảng mà mình quấn cái bông búp. Rồi bông búp này thì các bạn cũng chuẩn bị cho mình là 3 cánh đỏ và 3 màu xanh. Cái cánh màu xanh đó chúng ta sẽ có cái len để chúng ta quấn tương tự. Rồi thì mình sẽ chỉnh các cái cánh len phần thuận nó quay ra bên ngoài và phần ngược nó úp vào bên trong. Như vậy là mình sẽ quấn lần lượt 3 cánh nó úp vào nhau, nó tạo thành hình bánh ú đó các bạn. Đó, như vậy nha. 3 cánh úp vào bên trong. Tiếp tục tới 3 cánh màu xanh mình sẽ úp so le so với 3 cánh màu đỏ. Nó sẽ nằm cái hướng so le để nó tạo thành một bông búp vừa mới hé nở. Quấn 3 cánh so le với nhau. Rồi mình sẽ quấn chặt xuống. Ngay cái đoạn này các bạn quấn chặt kỹ ha. Đó, y chang như mình quấn phần bông vậy đó, thì các bạn cũng quấn chặt tay xuống cho đến hết thân kẽm luôn. Rồi chúng ta sẽ cho keo vào. Rồi đến đoạn này mình cũng cắt len cho một ít keo vào để cố định cái sợi len vào trong thân kẽm. Tương tự giống như phần bông hoa ha. Rồi đến phần búp hoa chúng ta sẽ làm công thức như sau. Mình sẽ lấy cái kẽm á, mình nông cho cái lỗ của cái búp hoa nó rộng ra chút xíu. Đó, mình nông cho nó rộng ra thì mình mới cho keo vào được. Khi cho keo vào thì các bạn sẽ đậy sát cái mấy băng keo vào. Mình cho một lần keo nhỏ thôi. Rồi đút cái kẽm vào. Như vậy là nó sẽ cố định được cái thân kẽm nó vào trong cái phần búp, nó không có bị lung lay. Đó. Xong mình cũng dùng cái sợi len màu xanh để quấn thân đó ha. Một loại len màu xanh để chúng ta quấn thân thôi. Rồi quấn tương tự giống như phần cánh hoa luôn các bạn. Cái phần búp này thì mình sử dụng cái kẽm nó ngắn hơn, cỡ tầm có chiều cao là 20 cm thôi. Còn phần bông á, thì mình sẽ sử dụng kẽm có chiều cao là 30 cm ha. Đó, để chúng ta chuẩn bị cái phần chiều cao kẽm cho nó vừa đủ, nó không có bị cao hay thấp quá, khi mình vào cái phần cây nó bị không cân đối. Rồi đến đoạn quan trọng đây, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 1 mét ống uốn dẻo 12mm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cặp hết 3 cái bông vào cùng chung một cái ống kẽm. Và khi cho vào kẽm á, ống nhựa thì các bạn sẽ cắt ở cái đầu một xíu để mình dễ đút cái bông hoa vào đó các bạn. Cắt tầm 1,5 cm ha. Rồi đút 3 cái bông hoa vào, cố định. Mình chừa ở trên cái đầu bông nó khoảng là 6 cm cho mình, chứ không có đút hết vào trong cái phần ống kẽm nha. Ống nhựa này cách cái đầu bông là 6 cm. Đó, đút sát như vậy và chừa khoảng cách như vậy cho mình. Đó, các bạn muốn so le cao thấp thì các bạn sẽ so le bông cao thấp. Còn đối với bông huệ kép này thì nó sẽ bằng nhau hết ở tất cả 3 cái bông. Rồi cố định 6 cm. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu đưa sợi len vào, mình quấn xuống phần thân ở phía dưới bằng sợi len này luôn, quấn chặt ha. Chủ yếu đưa cái ống nhựa này vào để cho nó cố định 3 cái thân cây nó cùng trên một cái ống nhựa nó chắc mà nó không có bị lung lay. Cái ống này á
thì mình muốn chắc á, thì mình sẽ nhỉnh một xíu keo vào đây. Đó, nó cố định cái phần gốc này rồi thì khi các bạn quấn xì len vào nó rất là dễ. Rồi, cứ như vậy các bạn sẽ quấn hết phần kẽm cho mình. Chiều dài của cái bông thì các bạn sẽ quấn cho mình là 30 cm nha. 30 cm. Rồi, cứ như vậy các bạn quấn hết xuống phần thân của cái ống nhựa cho mình luôn. Rồi đến đoạn này á thì nó sẽ dư ra một xíu kẽm. Nhớ bạn cứ cố định là cho mình là cỡ tầm là 30 cm thôi, không có quấn dư ha. Khúc này dư thì lát nữa mình sẽ cắt bỏ đi để mình cắm vào trong cái phần thân cây. Đó, khi quấn xong ra thì cái phần thân của cái hoa nó sẽ rất là bự. Rồi tiếp tục đến phần búp và phần bông búp. Mình cũng tương tự cắt một đầu nhỏ của cái phần thân ống nhựa và mình cho vào đây. Đó, thứ nhất là để cho nó dễ đút vào, thứ hai là mình sẽ bóp nhỏ cái phần đầu ống nhựa vào cho nó dễ quấn. Và khi bóp vào á thì lúc nào mình cũng sẽ cố định nó một ít cái keo, miếng keo vào đây. Đó, một ít cho keo vào, khi mình quấn nó không có bị lột cột ở cái góc này, cố định chặt ha. Rồi giữ keo khô, bắt đầu chúng ta cũng quấn xì len xuống nè. Toàn bộ mình đều phải dùng ống nhựa và phải dùng keo nến để chúng ta cố định nha các bạn. Rồi cứ như vậy các bạn quấn hết xuống cái phần thân cây cho mình luôn. Rồi khúc này là quan trọng nè, phải cho keo nó cố định ở góc này để nó khỏi bị bung ra ha, tại vì cái ống nhựa này nó lớn so với cái phần thân kẽm, nhưng mà mình phải sử dụng ống nhựa thì nó ra được cái phần búp của bông hoa nó y chang như hoa thật. Tại vì cái hoa này á, là cái phần thân nó rất là mập, mà mình chập 4-5 cái kẽm mình quấn nó lại khó, cho nên các bạn phải sử dụng cái ống nhựa như liệu hướng dẫn như thế này để chúng ta dễ quấn ha. Rồi cứ như vậy quấn cố định hết xuống phần thân kẽm cho mình luôn ha. Rồi tiếp tục các bạn cũng quấn y chang như phần bông rồi đó, bạn quấn chặt sát xuống hết thân kẽm. Mình sẽ tua nhanh đoạn này tại vì nó giống như phần bông hoa, chúng ta sẽ quấn cố định như vậy thôi. Đó, khi phần búp nó có cái độ trơn thì chúng ta cứ quấn đoạn, chúng ta chiết cái phần keo vào cho nó dính nha. Rồi đến phần bông hoa chúng ta cũng làm tương tự, đây là bông búp ha, làm tương tự giống như phần bông búp của lúc nãy mình vừa quấn, cũng là cắt một nhỏ của cái đầu kẽm, đầu ống nhựa, rồi chúng ta sẽ bắt đầu cho một ít keo nến vào đây cố định, rồi mình cũng sẽ quấn lần lượt như vậy luôn ha. Đây, ít keo nến, góc này là các bạn không bao giờ quên được ha, cho nên nó cố định trước rồi chúng ta mới bắt đầu quấn xì len nè. Đó, ở tất cả các góc, các chân móc của cái bông mình phải đều cho cái kẽm vào đây. Rồi chúng ta cũng quấn cố định giống như phần bông hoa và phần búp nở lúc nãy luôn các bạn nhé. Rồi cái phần búp này mình sẽ quấn cao hơn, cái phần búp nở này mình sẽ quấn cao hơn cái phần búp xanh non chút xíu. Nó có chiều cao cỡ tầm là 20 cm ha, còn phần búp kia thì các bạn ngắn hơn. Rồi đến cái góc này thì các bạn sẽ chích keo và cố định. Chúng ta đều cắt tỉa ở các cái góc cho nó nhỏ lại hết, như vậy là khi mình quấn vào nó sẽ dễ. Đó, các cái góc ở dưới là chúng ta sẽ cắt nhỏ hết và chích keo vào đây cố định lại ở các góc nè. Đó, giữ keo cho nó cố định chặt lại. Lưu ý ở cái góc cuối đó, để khi mình túm cái góc lại nó nhỏ, ở trên đầu cũng cắt và ở dưới cuối mình cũng cắt nhỏ lại hết toàn bộ cho liễu nha. 30 cm, 20 cm và khoảng phần búp xanh là 12 cm. Đó, các bạn cố định các cái ống như vậy cho mình. Rồi để chúng ta quấn cho nó có cái chiều cao nó tương đối, rồi mình bắt đầu mình lên cái phần lá nè. Chuẩn bị cho mình một cặp lá nhỏ, 3 lá trúng và 2 lá lớn. Bắt đầu chúng ta quấn một cặp lá nhỏ trước như này ha, quấn cặp lại với nhau trước, rồi đưa cái phần búp nhí vào đây, phần búp nhí tí hoang vào đây. Chúng ta sẽ quấn cái phần búp này trước nè. Đó,
Xong phần búp rồi, chúng ta sẽ kẹp tới một cặp lá trung vào đây. Rồi, cái lá trung á, mình sẽ cặp ở hai bên nha các bạn. Đây, cặp ở hai bên như thế này. Quấn cái phần búp cho nó cố định trước. Rồi, cặp tới một cặp lá lớn ở phía bên ngoài. Đó, như vậy ha. Nó cố định. Rồi, quấn chặt tay cho mình chút xíu. Đó, rồi bắt đầu mình mới đưa cái phần cùi nó cho một ít keo vào đây để nó cố định cái phần cùi ở dưới trước nè. Đó, khúc này thì các bạn quấn phải thật là kỹ nha các bạn. Đó, để nó cố định cái phần cùi ở đây lại nè. Rồi cho thật là chặt tay để nó giữ cố định cái gốc, nó không có bị bung, tại vì nó quá nhiều lá trong cùng một gốc. Rồi quấn chặt xuống cho mình ở đoạn này lại. Rồi giữ cho khô keo. Bắt đầu chúng ta sẽ cặp tiếp tới phần bông nở và phần bông. Đó, phần bông nở và phần bông thì các bạn cột cặp lại với nhau như vậy. Rồi chúng ta sẽ đưa vào, chúng ta quấn tiếp lên. Đây, thì tại vị trí này thì các bạn sẽ quấn sát lên tiếp tục cho mình ha. Cứ vậy mà các bạn quấn sát cái cụi gốc lại thôi. Mà mình cái chậu của mình nó to mà các bạn thấy thưa thì các bạn sẽ điểm thêm một cái lá lẻ size trung ở phía sau này nữa, có thể là 1 đến 2 lá cũng được, là tùy mình mix ha. Như liệu là lựa cho một cái lá size trung ở phía sau và mình cắm rời hoặc là cắm chung chậu vẫn được. Rồi thì bắt đầu mình sẽ chuẩn bị 2 cái nắm mini và 2 cái con bọ xít mini này để mình trang trí vào phần chậu, mà mình cũng dán cố định vào cho nó dính cứng vào đây luôn ha. Đó, đây là mình dùng keo mình dán cố định như thế này nữa là đã hoàn thiện xong cái phần chậu của mình. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nhé. Chúc các bạn móc thành công và sẽ có những chậu hoa xinh xinh lung linh mình để bàn trung tâm rất là đẹp. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.